Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc mẫu túi số 71 nha. Như các bạn thấy thì cái phông túi với lại cái mác trang trí thì mình làm mô phỏng theo cái túi hiệu ISL á. Ngang túi này thì mình cũng để số trên màn hình luôn ha. Rồi ở đây là cái phần phông túi nó liền đáy, các bạn liền thân luôn á, liền hông luôn, cho nên khi các bạn thấy là cái phần miệng trên đây nó sẽ to hơn là cái phần ở dưới đáy nha. Dưới đấy mình cũng để thông số, nói chung là cái thông số của sản phẩm, thông tin sản phẩm thì mình sẽ để ở bên góc màn hình để các bạn tham khảo. Thì cái mẫu túi này á, cái dáng nó rất là nhỏ gọn luôn, nhỏ gọn để các bạn có thể là mình làm nó sẽ nhanh hơn, mình làm cho bản thân hoặc là tặng cho bạn bè người thân của mình á, thì mình sẽ làm ít tốn thời gian hơn nha các bạn. Cái này thì đựng điện thoại với lại mấy cái phụ kiện cá nhân á, rất là thoải mái nha, không có sợ là không có đựng được ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ giới thiệu các bạn phần nguyên phụ liệu. Ở đây là cái canvas này, cái phần miệng này mình thấy nó hơi sâu á các bạn, cho nên cái canvas này mình đã bớt đi 2 mũi rồi. Khi mình làm cái túi sau thì các bạn sẽ thấy canvas của mình nó sẽ cạn lên trên như thế này ha, để túi của mình nó có chiều sâu hơn. Bộ canvas này mình sẽ cắt sẵn chứ mình không có hướng dẫn cho các bạn, tại vì nó quá nhiều chi tiết. Ở đây tổng cộng nó tới 9 cái chi tiết ha. Thì một cái phần thân chính này các bạn, một cái phần thân chính như thế này nè, với kèm theo một cái phần đáy nha. Đó, cái này là cái đáy đó, mình kẹp vô cho cứng ha. Rồi mình thêm cái này là quai nè, trên miệng túi nè. Miệng túi thì sẽ có 2 miếng miệng to này, còn hai này là mình để miệng này mình gọi là miệng số 2 thì mình sẽ để may dây kéo á các bạn. Rồi một cái này nữa, cái này thì mình sẽ gắn sẵn với các bạn như thế này, hoặc là mình để rời á, thì các bạn biết là cái phần mà mình chấm xanh này nè, một lát mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu thì mình sẽ không có thêu vào đây ha. Đó, mình cắt sẵn, mình bỏ lỗ sẵn cái phơm để các bạn gắn được cái mác này vô luôn á. 9 chi tiết nha các bạn. Tiếp theo là cái phần sợi. Sợi ở đây thì các bạn sẽ dùng cho mình sợi xe tròn, thì mình ở đây mình dùng sợi dệt ha, 2mm. Màu chính thì mình sẽ dùng 2 cuộn, còn màu phụ thì các bạn dùng rất là ít luôn. Ví dụ như một cuộn của mình thì mình có thể dùng được nhiều túi nha. Rồi ở đây mình có dải lót may sẵn nè, cước may nè, cước nẹp nè, dây kéo, chân đế ha. Rồi một cái dây in hoa văn. Dây in hoa văn thì do là cái máy của mình nó sắp hết mực đó các bạn, cho nên cái màu nó hơi mờ như thế này thôi. Nhưng mà khi các bạn mua combo bên mình á, thì mình sẽ chỉnh sửa lại cho nó cái mực nó màu rõ, nó đẹp hơn nha. Một lát mình sẽ hướng dẫn các bạn chấm chữ trên canvas ha. Các bạn nào có nhu cầu mua hàng thì các bạn xem thông tin liên hệ mình để trên màn hình nha. Rồi ở đây là cái phần dụng cụ nè. Dụng cụ thì các bạn có thể nhìn trên màn hình, nếu như mà các bạn bên mình đó, thì mình sẽ sắp nguyên cả một cái combo cho các bạn luôn. Còn nếu như mà các bạn muốn tự mua thì cái quan trọng nhất là các bạn kim móc ha. Kim móc các bạn sẽ sử dụng cho mình cái kim 2.0mm nè, nếu như mà kim một đầu. Còn nếu như mà các bạn không có kim một đầu, các bạn có kim 2 đầu thì các bạn chọn cái size 3/0 hoặc là 1/0. Tại mình thấy mình so thử nè, thì cái kim 2 đầu loại rẻ tiền này thì cái size nó thường không có chính xác như các bạn. Thì mình chỉ so thử cái đây thôi, thì mình thấy cái đầu nó 3/0 nó hơi to hơn. Nhưng mà mình thấy 1/0 này chắc nó cỡ 2mm hay sao đó. Nếu mình có điều kiện thì mình mua mấy kim một đầu thì mình dùng nó thích hơn nha các bạn. Rồi cái phần dụng cụ thì đó là những cái cơ bản thôi. Các bạn nào chưa có thì mình bổ sung thêm ha. Rồi trước khi móc viền canvas á, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn chấm cái họa tiết trước ha. Thì ở đây cái túi này, cái phần chính giữa của nó là cái phần có thịt đó các bạn. Nếu mà thay vì mình đếm thì mình thấy lâu quá, mình chấm về cho lẹ ha.
Mình lấy dấu ở phần chính giữa cho mình nha các bạn. Rồi mình lấy dấu được rồi ha. Đây các bạn thấy ở trên cái phần chạc của mình đó, nó cũng sẽ có cái phần ở giữa như thế này nè các bạn. Cái phần màu xám xám đó. Khi đặt canvas đó thì các bạn cũng chấm cho mình cái phần giữa, phần đáy luôn đi ha. Phần đáy nó ở đây đáy là nó ở giữa của nó là cái lỗ này nè, chứ không phải là cái phần thịt ha. Các bạn có thể sử dụng mặt bóng hoặc là mặt nhám để làm mặt chính của sản phẩm đều được nha. Nhưng mà theo thói quen của mình thì mình hay dùng mặt bóng làm mặt chính của sản phẩm ha các bạn. Rồi bây giờ thì mình sẽ đặt cái canvas này canh từ giữa trên xuống nha. Phóng to xíu. Dạo này cái giọng của mình nó nghe nó éo éo kiểu gì á, không được hay lắm. Đây các bạn nhìn thấy cho mình nè, là cái đường viền ở trên này nè. Một lát mình sẽ móc viền xung quanh nó ha. Thì các bạn sẽ móc viền xung quanh thì các bạn đặt nó vô cái đường trắng ở bên ngoài nè. Ở bên ngoài mình có cái đường trắng trơn đó các bạn. Thì khi cái giấy in của mình nó gần như là nó bằng với cái sản phẩm của mình đó. Đó các bạn thấy là mình đặt đó, cái đường viền nè, nó nằm ngay trên cái ô màu trắng nha. Còn khi mình đặt cái sản phẩm của mình vô á, thì sản phẩm của mình, cái phần thịt nó phải nằm chính giữa cái phần ô vuông nha. Đó, cái phần có thịt này nè, nó phải nằm chính giữa cái ô vuông màu đen ở phía dưới đó các bạn. Đó, các bạn thấy không? Nó nằm ở chính giữa ô vuông màu đen ở phía dưới, ở chính giữa ô vuông nha, chứ các bạn không có chấm lệch. Tại vì khi mình thêu là mình dựa vào cái phần có thịt đó mình mới thêu được, chứ các bạn mà chấm mà để các bạn đặt cái lỗ tròn nó vô chính giữa như vậy, các bạn thấy gì là sai. Tại vì mình đâu có thêu vô cái mũi đó, mình tính theo cái mũi có chấm thịt như thế này nè. Đó, các bạn thấy là cái phần ở trên đây mình cũng đặt. Đó, các bạn thấy là mình đặt cái phần viền này nè, nó ngay cái ô đường trắng ngang luôn á. Đường ở phía trên nó trắng, nó không có họa tiết gì hết. Và mình sẽ đặt những cái đường viền vào đó ha. Rồi bây giờ mình tiếp tục mình chấm nha, chấm cho các bạn xem. Các bạn canh hai bên cho nó bằng nhau nè. Cái họa tiết mình vừa đến cái phần đáy luôn á. Rồi mình chấm một mớ cho các bạn xem ha. Các bạn nào lười thì các bạn có thể dùng cái thước mình gạch. Nhưng mà mình thấy gạch thì nó hay dễ bị dơ hơn là mình chấm nha. Tại vì cái đường mực nó nhiều quá, khi mình cầm vô á, cái tay mình nó lem rồi mình móc vô sợi nó dơ. Cái thứ hai nữa là khi mình thêu thì cái sợi của mình nó bị dướng những cái đường đó, nó cũng dơ nhiều hơn. Để mình chấm khoảng vài ô rồi mình đưa lên cho các bạn xem những cái mũi mình chấm nó ngay cái ô vuông phía bên dưới thì mới được tính là cái phần có thịt. Tại các bạn mới học á, các bạn hay nhầm chỗ đó hoài cho nên mình hướng dẫn chỗ này hơi kỹ á, các bạn thông cảm nha. Các bạn nào mà mình xem túi của bên mình nhiều rồi là các bạn biết cái cách làm của mình rồi ha, thì các bạn cứ lướt qua cái phần này là được. Còn các bạn nào mình mới làm lần đầu tiên á, thì các bạn xem kỹ một chút giúp mình ha. Đây các bạn thấy nè. Đó, mình sẽ đặt cái chấm thịt của mình nó ngay với lại ô vuông ở phía bên dưới, ô vuông màu đen bên dưới là họa tiết, thì mình cái chấm thịt của mình nó phải ngay đây. Đó. Rồi các bạn cứ làm cho hết bên này xong rồi lát mình lật cái mặt bên phía bên kia, mình quay lại mình làm tiếp như vậy nha. Rồi mình đã chấm xong cái mặt bên này. Những cái nào mà nó gần ra tới ngoài bìa này là các bạn không cần chấm cũng được ha. Một lát mình sẽ móc viền thì nó bị mất đi rồi, cho nên mình không có cần phải chấm đâu. Bây giờ mình quay mặt bên này mình chấm tiếp ha. Cách làm tương tự như bên kia vậy thôi. Canh hai bên cho nó đều nhau, xong rồi mình canh cái đường trắng ngay cái đường viền phía trên này.
Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền xung quanh nha. Ở đây sợi thì các bạn nhìn thấy không có thấy cái mối á, thì các bạn cứ kéo cái sợi ở phía trên cùng nhất cho mình ha. Mình quên lấy cái ống quẹt vào rồi. Bây giờ thì cái mặt sản phẩm của mình, mặt chính là các bạn đưa về phía trước cho mình ha. Các bạn móc từ phía bên góc này cho mình. Đó, mặt chính mình đưa ra ngoài. Rồi cái cọng nhựa này các bạn đưa dư như thế này cho mình ha. Đừng có qua khỏi cái này là được. Rồi các bạn đem móc đây cho mình là một bính, xong sau đó các bạn sẽ móc 2 đơn về cùng một chân ha. Vừa móc các bạn vừa kẹp cái sợi cước thì nó sẽ hơi khó đối với những cái bạn mà mình mới làm nha. Mới làm lần đầu thì nó sẽ hơi khó đó. Đây mình vừa dư nè, vừa móc mình vừa kẹp cái phần sợi thừa này vào luôn nè. Móc thêm đó, mình móc là 2 đơn về cùng một chân rồi nha các bạn. Tiếp theo những cái mũi đường cắt này nè, các bạn thấy cái mũi nào mình móc một mũi được thì mình móc, còn nếu như mình thấy nó thưa quá thì mình cứ thêm cho nó thêm một mũi nữa ha. Vừa móc mình vừa nẹp sợi cước cái này sợi thừa luôn, nhưng mà nhớ là sợi cước nó phải nằm bên mặt phải cho các bạn, không có để nó chạy qua mặt trái nha. Rồi mình thấy cái mũi nào nó xa quá, mình móc mình nhìn lại mặt trước mình thấy nó thưa thì các bạn cứ việc móc cho mình 2 mũi vào cùng cái chân đó. Còn nếu như mà nó được rồi thì mình cứ móc một mũi thôi nha. Ví dụ như mũi này mình móc một mũi nè, và tới cái chân tiếp đó mình móc thử cái chân kế tiếp, mình thấy khoảng cách giữa 2 cái mũi này nó thưa, nó bị lộ canvas á, thì các bạn nên tháo ra móc tăng mũi cho nó ha. Hoặc là các bạn có thể nhìn nè, bây giờ mình mới móc một mũi ở đây mà nhìn cái mũi kế tiếp mình thấy nó hơi xa với nhau á, thì mình cứ tăng mũi cái mũi mình đang móc. Rồi mình nhìn mình cảm nhận là 2 cái ô lỗ canvas này nó xa với nhau thì mình cứ móc 2 đơn về cùng một chân nha các bạn. Rồi cái sợi dệt này nếu mà mình không hơ lửa thì nó sẽ hay bị tuột, cho nên các bạn nếu mà bị tuột các bạn cắt ngang luôn đi, để nó tuột nữa thì nó bị hụt cái sợi dây của mình nha. Rồi ngay cái góc này nè các bạn sẽ móc mình là 2 đơn về cùng một chân nha, chỉ 2 đơn thôi nha các bạn. Rồi những cái nốt ngang này là 2 cái mũi ngang lỗ ngang này các bạn cứ móc cho mình là mỗi lỗ là một đơn thôi, không cần phải tăng mũi những cái đường ngang ha. Những cái đường thẳng là mình cứ móc một mũi vào một chân thôi nha. Đó, đến cái mũi mà ở góc á, thì các bạn mới tăng mũi cho mình. Tắt cái chuông cho em đi rồi đi. Đó, ở đây mình cũng móc 2 đơn về cùng một chân nè. Rồi như vậy thì những cái đường cong này nè, đó thì các bạn thấy mà mũi nó xa với nhau quá thì các bạn nhớ tăng mũi như bên phía bên cong này. Đến đây thì các bạn cũng móc 2 đơn về cùng một chân. Cái này thì móc bình thường này 2 đơn. Các bạn móc qua đến đây thì mình hướng dẫn tiếp ha. Như các bạn thấy là những cái hàng mũi ngang là mình không có tăng mũi. Có những mũi mà mình thấy nó thụt so với cái canvas á. Như cái mũi này, xong rồi đến cái mũi này nó cao quá nè, thì mình sẽ suy nghĩ đến cái việc tăng mũi cho nó ha. Còn nếu như mà nó ngang tràn như thế này thì mình cứ việc mình móc ngang một mũi thôi. Rồi đến cái phần góc nè, cái mũi cuối nè, các bạn móc cho mình 3 đơn vào cùng một chân ha.
mình sẽ móc 3 mũi vào cùng một lỗ canvas đó. Rồi tiếp theo các bạn móc đến đây nè, móc đây thì cái chỗ này cũng là 3 đơn như cùng một chân ha. Còn những cái đường này nè thì mình cứ việc là mình một lỗ là mình một chân thôi, một lỗ là một mũi thôi. Đến những cái góc nhọn như thế này thì mình mới móc 3 đơn như cùng một chân nha các bạn. Còn bên đây nè, tương tự như cái phần bên này ha, thì khi móc đến đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn tiếp, mình sẽ đưa cho các bạn xem sản phẩm. Ba đơn như cùng một chân nha các bạn. Móc cái này, chỗ này đúng là kiểu quan ngại luôn á, cái góc này nó rất là khó luôn. Cái này mình móc á, mình ôm vô người mình nó sẽ dễ làm hơn là mình cầm mình đưa ra như thế này ha. Ui. Ba đơn các bạn, 1, 2, 3 đó. Còn những cái này thì mình chỉ móc một đơn thôi nha. Mấy cái này mình phải ôm vô người mình mới làm được, kiểu nó khó quá, vừa cầm cái canvas mà vừa kẹp cái sợi cước rồi móc nó hơi khó cho mình. Ui. Đó, kiểu gì đó các bạn móc thì mình đi chứ mình không thể nào mình móc cho các bạn xem nữa. Rồi cái chân này mình không có móc nha, cái chân vuông góc dưới này chéo này mình không móc, mình móc qua cái chân đây. Rồi bên đây làm tương tự như các bạn. Các bạn làm đến hết đây luôn nha. Các bạn về tới đây thì mình sẽ chỉ tiếp nha. Oh my god, mình quên các bạn ơi, phải kẹp cái miếng đáy vô nữa, trời ơi. Đấy thì nó sẽ bằng lỗ với lại cái phần mình khoảng mình chừa đó các bạn. Cho nên mà các bạn cứ đặt vô cái tâm đó là các bạn đánh dấu cho mình ha. Không cần đánh dấu nếu như mà mình quen là mình không cần đánh dấu vô cũng được ha. Rồi khi móc cái xuống cái góc này nè thì mình móc qua 2 lớp canvas nha. Thì canvas này nè, cái mặt bóng mình cũng đưa ra ngoài tương tự như phần thân nha các bạn. Mà lỡ có quên rồi thì cũng không sao đâu ha. Rồi bây giờ mình móc gần đến cái xong cái này ha, thì các bạn phải cắt cái sợi dây này, mình không cho đụng đến đây nè, cắt cái sợi dây mình đang cắt á, đang móc á. Rồi bây giờ nếu như mà hai cái nó đã gặp nhau như thế này thì các bạn để xuống, các bạn móc luôn cái sợi đằng đầu này nha. Thì hai cái nó trùng nhau tầm khoảng hơn 5 cm là được ha. Tùy theo các bạn thấy như thế nào, nó cảm thấy nó chắc chắn thì các bạn cứ chừa cho mình ha. Ở đây mình chừa cũng hơi khá là dài á, để một lát nếu như mà nó có bị nhú ra ngoài á thì mình sẽ dùng kéo mình cắt bớt đi ha. Rồi một cái mũi cuối nè, các bạn móc vào cái chân đầu tiên ha. Cái này nó sẽ hơi khó móc nha các bạn, nó hơi cứng một xíu.
Rồi các bạn cắt cái sợi dây hơi dài cho mình đi, để mình một lúc nữa thì là khi làm xong sản phẩm thì mình có thể dùng để giấu sợi thừa hoặc là để ráp sản phẩm gì đó. Móc xong cái phần nẹp viền này mình muốn rụng cái nách luôn á. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc viền mấy cái khác ha. Cái phần quai ấy các bạn, cái này dài nhất nè. Quai này mình theo xong rồi mình móc viền nha. Lúc mình móc viền thì mình sẽ móc cùng với lại cái mảnh móc. Đây nè. Mình theo xong ha, mặt dưới là cánh vát này các bạn. Còn mặt trên là mình sẽ móc nha. Xong hai cái mình kẹp với nhau mình móc. Thì cái này mình sẽ hướng dẫn sau ha. Các bạn bỏ qua một bên đi. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn móc viền cái miếng nhỏ đây nè. Với lại cái miếng này thì cách móc tương tự như phần thân ha, nhưng mà mình cũng sẽ làm qua cho các bạn biết cách làm. Ở đây mình tận dụng cái dây cước cũ của mình á, bị mình làm lỗi cái mình tháo ra đó, giờ mình xài lại ha. Thì móc viền các bạn cũng đưa cái mặt bóng về phía trước như các bạn. Mình cũng bắt đầu từ góc này. Nếu mà canh vát nó có nhọn quá thì các bạn tỉa bớt cho mình như thế này ha. Rồi mình bắt đầu từ góc phía trên nha các bạn. Tại vì cái này một lát nữa khi thành sản phẩm đó thì mình sẽ dùng nó để mình ráp với cái phần thân túi đó, cho nên mình sẽ bắt đầu từ góc phía trên ha. Các bạn cũng móc cho mình tương tự như bên phần thân. Cái mũi đầu tiên á, thì cái chân đầu tiên thì mình sẽ móc 2 đơn vào cùng một chân ha. Móc một bính xong rồi sau đó mình móc 2 đơn vào cùng một chân. Vừa móc mình vừa kẹp sợi thừa vô luôn nha. Rồi những cái phần như là bỏ mũi móc như thế nào thì các bạn móc y vậy, không có khác gì hết luôn á. Nhưng mà cái phần chừa dây này các bạn sẽ chừa cái đoạn dây 2 cái nó ráp lại với nhau ở dưới cái phần dưới này ha. Đó, ở phần góc này mình cũng móc 3 đơn như cùng một chân ha. Rồi cái góc này mình cũng móc 3 đơn như cùng một chân luôn. Rồi những bên đây mình móc bình thường nè. Đó, khi các bạn móc qua bên này cái nào chỗ nó gần đụng thì mình sẽ cắt bớt cái canh vát mình đi ha. Cắt bớt cái sợi dây cước của mình đi. Rồi một mũi đơn cuối vào cái lỗ đầu tiên ha. Cái dây này các bạn lấy cho mình nó dài dài để mình may vô trong cái phần thân túi nha các bạn. Dài dài gấp khoảng 3 lần cái chiều dài này cho mình đi ha. Dư thì tốt. Xong các bạn kéo ra cho mình luôn. Nếu mà được thì các bạn cứ xỏ sẵn qua như thế này cho mình nè. Cái phần thân hồi nãy mình quên xỏ ha. Xỏ sẵn qua cũng được, hoặc dùng kem móc mình kéo qua cho lẹ. Mình kéo về cái mũi thứ nhất đó các bạn, cái mũi đầu tiên á. Làm xong rồi các bạn cứ xỏ qua sẵn gì cho mình cũng được ha. Không thì để khi nào mình ráp mình xỏ qua cũng được. Tiếp theo là sẽ móc cái miếng nhỏ này nè.
miếng nhỏ này thì các bạn cũng nếu mà nó nhọn đầu thì các bạn cắt tỉa cho mình như thế này. Rồi mình cũng đưa mặt bóng lên trên luôn ha. Mình sẽ bắt đầu từ cái góc này để nó sẽ dài hơn, mình móc qua đây thì mình sẽ kẹp cái sợi thừa nó dễ hơn nha. Móc cho mình 2 đơn vào cùng một chân, một bính lên trước nè. Cái này các bạn nhớ móc trơn nha, tại vì nó thẳng rồi, mình không cần phải nẹp cước đâu. Cước là khi nào mình nẹp những cái sản phẩm mà nó có độ cong bo á các bạn mới cần cước nha, bo tròn nữa đó. Còn mấy cái gì mà hình chữ nhật thì cứ việc móc trơn cho mình đi cho nó khỏe. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái này ha, cái miếng nẹp dây kéo nè. Nẹp dây kéo thì các bạn sẽ móc cho mình nó hơi khác cái phần bên kia xíu ha. Mặt bóng các bạn cũng đưa ra ngoài luôn. Rồi các bạn móc lên cho mình một bính, sau đó mình chỉ móc một mũi đơn vào đây thôi nha các bạn. Một đơn đây ha. Rồi tương tự bên này thì vừa móc mình vừa kẹp sợi thừa. Một cái lỗ ngang thì các bạn cứ việc cho móc cho mình là một đơn vào cùng vào một chân. Vừa móc các bạn vừa kẹp sợi thừa cho mình. Do ở đây là hai cái lỗ này nó rất là gần nhau các bạn, cho nên mình chỉ móc cho mình là một đơn nè. Xong sau đó các bạn móc cho mình một bính nha. Rồi móc tiếp cho mình một đơn. Cái chân kế tiếp các bạn cũng làm tương tự như vậy, một đơn, sau đó một bính, rồi tiếp tục một đơn cho mình. Nếu mình móc 3 đơn như cùng một chân thì cái này nhìn nó rất là dư mũi á, cảm giác nó dư mũi, mình cảm thấy nó không có ưng ý, cho nên mình chỉ móc cái bính thôi cho nó gọn lại nha các bạn. Nó vẫn đủ 3 mũi trên cái lỗ đó nhưng mà nó gọn lại. Rồi ở đây mình cũng làm tương tự ha, một đơn nè, xong sau đó một bính, rồi là một đơn. Rồi hồi nãy mình đã móc một đơn vào đây rồi thì bây giờ các bạn móc tiếp cho mình một đơn vào cái lỗ đầu tiên ha. Xong sau đó các bạn cắt cái sợi dây, thì sợi dây này mình hơi dài hơn cái khoảng này để các bạn may ráp với cái phần miệng số 1 ha. Các bạn kéo ra cho mình đi, rồi mình chỉ các bạn làm cái mũi bính giả. Đây cái mũi bính giả ha, thì các bạn sẽ xỏ cái kim này nè vào trong cái mũi đầu tiên đó các bạn. Xỏ vào cho mình đó. Các bạn đừng có kéo sát quá, các bạn kéo chừa cho mình một đoạn tương tự giống như là mình làm một cái mũi đơn đó. Sau đó các bạn kéo cái sợi dây về nè, các bạn chọt vào cái lỗ, cũng cái lỗ của từ cái chân đó các bạn thấy không, đó cái lỗ này nè, chung chân với cái sợi dây mình vừa xỏ đó, các bạn sọt về đây, rồi các bạn kéo ra cho mình, kéo siết vô. Như vậy thì nhìn trên sản phẩm thì các bạn thấy là nó giống như là có một mũi đơn mình đã móc rồi đó ha. Xong rồi, xong rồi một lát thì mình theo sản phẩm thì mình theo lên cái bề mặt này nè. Đấy á, trời ơi. Rồi cái kia các bạn móc tương tự ha. Rồi còn một cái nè, cái này nó hơi khó hơn nè, mình cũng không nhớ cách móc nữa. Thì cái chỗ bầu thì mình vẫn tăng mũi, 2 mũi vào cùng một chân đó ha. Còn những cái mũi này thì mình vẫn móc bình thường, nẹp cước nha các bạn. Rồi mình vẫn đưa cái mặt chính đưa ra ngoài ha. Thì cái này là ở trên đầu hả ta, để mình xem.
Mặt chính là mặt bóng đó. Cái phần mình chấm này mặt bóng mình đưa ra ngoài nè, là các bạn phải đặt cái mát của mình vào á, đó, ngay khớp để khi các bạn móc viền xong mình theo cho nó giống cho ấy, để công mình tháo ra mình làm lại nha. Rồi mặt bóng là mặt chính ha. Mình sẽ bắt đầu từ cái góc này ha các bạn. Rồi các bạn chừa đoạn cước cho mình ở trong đó này. Sorry. Rồi cước mình chừa một đoạn dài đến đây thôi ha. Mình sẽ móc một mũi bính, sau đó mình móc 2 đơn vào cùng một chân nha. Mình cũng không nhớ là cái này mình móc 2 đơn hay là 3 đơn vào cái góc nữa. Hình như là chỉ có 2 đơn thôi các bạn. Nếu mà mình móc 2 đơn thì mình chỉ móc 1 đơn thôi. Rồi cái góc này mình móc 1 đơn đây nha. Một lát sau khi mà về xong mình móc 1 đơn vào đây. Rồi các bạn móc tiếp cho mình 1 đơn. Tại vì nếu mà mình móc 3 đơn vào cùng một chân thì cái này nó sẽ nhọn ở 4 cái góc này, nó sẽ không đẹp ha. Mình nghĩ mình chỉ cần móc 2 đơn thôi. Ở góc này mình cũng móc 2 đơn nè. Rồi những cái đường cong này các bạn cũng móc cho mình 2 đơn vào cùng một chân ha. Đây, ở đây mình móc ngay cái lỗ này luôn nè, cái lỗ bị cắt đây nè. Rồi chỗ này góc cũng móc 2 đơn luôn. Nói chung là góc với lại đường bầu cứ 2 đơn cho mình hết. Đường thẳng thì cứ việc 1 đơn nha các bạn. Tương tự các bạn móc đến đây nè, rồi mình kẹp 2 cái phần sợi cước lại với nhau nha. Rồi mình móc mũi cuối cùng vào cái chân đầu tiên ha. Xong sau đó các bạn kéo sợi dây ra. Mình cắt cái sợi dây dài dài để mình chừa, mình lát mình may cái này vô phần thân túi nè. Mình có thể dùng kim móc để mình xỏ cái này về cái chân đầu tiên cũng được ha. Bị dướng chỉ gì vậy? Rồi cái nào dư các bạn khớp lại, các bạn cắt cho mình. Mấy miếng còn lại các bạn móc như mình hướng dẫn ha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn theo cái màu trắng kem này ha. Thì nếu mà mình cái sợi mình theo đầu tiên á, thì các bạn mối cho mình 2 mối như thế này nè, cho nó to lên để không nó sẽ bị lọt qua lỗ canvas ha. Thì khi theo thì mình sẽ chạy một cái đường chéo nè các bạn. Các bạn thấy mình theo cái đường chéo nè, đến đây cái mình theo đến cái đường chéo này, hết đường chéo này mình lại đi đây, rồi mình đi những cái đường gần nhất nó ha. Rồi mình sẽ làm thử một cái cho các bạn xem nè. Đối với cái đường chéo thì mình sẽ đi từng mũi nha. Tại vì cái hoa văn nó nằm theo kiểu chéo chéo như thế này á. Mình đi mũi qua bên đây gọi là dấu quyền ha, còn đi hướng này gọi là dấu sắc nha. Rồi các bạn cứ việc là mình sẽ đi cái mũi dấu quyền trước, sau đó rồi mình mới đi cái mũi dấu sắc sau nha. Mình sẽ làm đồng bộ hết tất cả các sản phẩm của mình như vậy á.
Rồi tự như vậy các bạn cứ theo hết như mình vừa nói các bạn. Mình theo đến đây nè, cái đường này gần đúng không, cái mình theo tiếp đường này gần, cái mình lựa đường này gần, mình theo tiếp, rồi mình lại đi đây. Nó đi đến khi nào mà nếu mà mình đi vô những cái góc như thế này là các bạn bắt buộc thì mình sẽ mối một cục, mình sẽ mối như thế này để kết thúc ha. Rồi các bạn chừa một đoạn dài để khi mình theo cái màu nền á thì mình sẽ giấu cái sợi thừa xuống luôn. Còn nếu như mình đang theo một cái đoạn dài như thế này mà mình đang hết sợi giữa chừng á thì các bạn sẽ buộc cho mình tầm khoảng 3 mối trở lên nha. Buộc lại 2 cái sợi dây như mình nè. Đó, mình sẽ buộc như thế này. Mà buộc cái này thì nó không chắc, mà các bạn lâu lâu nó sẽ bị bung ra. Thì khi mình sẽ chừa đoạn dài như thế này để khi nào mình theo nền thì mình cũng sẽ kẹp mấy cái sợi này nè, mình giấu sợi thừa luôn nha. Đó, đây là cái cách thêu cũng đơn giản á các bạn. Trước khi thêu cái mảnh này mình quên, đáng lẽ là mình phải vẽ cái hoa văn này trước khi là mình móc viền xung quanh ha, mà bây giờ mình lỡ rồi thì mình sẽ hướng dẫn các bạn luôn ha. Các bạn nhìn thì cái sản phẩm của mình, các bạn đếm từ ngoài vô thì các bạn sẽ lấy cái điểm giữa. Mình ở đây mình có điểm giữa là cái mũi số cái phần thịt đó ha, 2, 4, 5. Đó, cái phần thịt số 5 là nó sát với cái mí hình tròn này nè, ở đây. Rồi ở trên này thì mình sẽ may cái sản phẩm này, các bạn cách cho mình là mình đếm theo cái phần thịt canvas nha, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đó, đây là cái chỗ mình sẽ đặt để mình may cái miếng đó. 1, 2, 3, 4, 5, 6 là mình may cái miếng này là vừa tới số 6 luôn ha. Rồi cái tâm á, cái tâm sản phẩm thì mình cũng đặt ngay với với sản phẩm bên dưới luôn. Rồi bắt đầu mình vẽ chồng cái phần này lên. Ví dụ ở đây mình thấy ở dưới nó có hiện cái canvas, nó có hiện cái hoa văn nè, cái đường chéo nè, thì mình sẽ dùng mực mình vẽ theo đó ha. Tại vì như vậy thì một lát nữa khi mà đó, khi mình may sản phẩm vô 2, 4, 5, 6 đó, ở dưới đường chéo như thế nào thì ở trên mình vẽ theo y vậy ha, canh cho nó đừng có bị lệch nè. Vậy khi mà mình làm xong, mình theo xong rồi cái mình có cái đường này sẵn nè, nó có theo cái đường chéo này, các bạn thấy không, mình vẽ xong rồi nó trùng với cái đường chéo ở dưới luôn nè, nó thẳng hàng đó. Như vậy thì mình sẽ khi mình may lên thì nó sẽ giống như là cái mạc trang trí này nó không có bị quá nổi so với cái họa tiết của cái túi ha. Đó, ở đây là mình đã canh ở giữa rồi thì từ trên xuống của mình là 6 ô. Lỡ mà mình vẽ họa tiết có tụt dưới thì khi mình may mình cũng may hơi tụt dưới xíu nha, nếu như mà lỡ á. Rồi ở đây mình quay cái sản phẩm gần cho các bạn xem nè. Đó thì mình may từ trên xuống là 2, 4, 6. Cái phần thịt mình may sẽ ngay chân cái đường ô số 6 ha. Các bạn đừng có quan tâm cái họa tiết ở bên dưới này, tại vì cái chạc mình đã chỉnh nó giờ xuống một mũi á, cho nên chỉnh ở trên đây thì nó sẽ hơi khác với cái phần mình đang làm ha. Quan trọng là mình đếm đúng ô thôi. Đó. Cái phần quan trọng nhất là khi mình kẻ cái phần canvas trên cái mạc này nè, thì mình kẻ làm sao cho nó trùng với cái này, lúc mình may nó cũng trùng vô, vậy nó nhìn cái túi nó mới đồng bộ ha. Rồi sau khi mình theo xong cái phần họa tiết màu trắng kem rồi đó các bạn, thì mình sẽ chuẩn bị mình sẽ theo cái màu nền nha. Màu nền thì mình sẽ đi hàng ngang nha các bạn. Đi hàng ngang như thế này thì các bạn sẽ chừa một cái đoạn dây dài, mình sẽ không mối cái đầu dây, nhưng mà mình sẽ chừa cọng dây dài như thế này nha, để khi mình theo á thì mình sẽ giấu luôn cái sợi dây ở phía dưới cái mũi sợi của mình.
Đây các bạn thấy là cái mũi, cái sợi thừa này mình để nằm ở bên dưới ha. Rồi mình tiếp tục mình thêu cái hàng số 2. Cái mũi nào mà nó bị đứt phân nửa thì mình chỉ thêu nửa mũi như thế này nè các bạn. Mũi nào còn nguyên thì mình thêu được chi ít, còn cái nào mà không nguyên thì mình thêu nửa mũi thôi nha. Mình sẽ đi một lần hai mũi như thế này cho nhanh nha. Đi 2 mũi thôi nha các bạn, đi 3 mũi nó bị cứng đó. Kéo nhiều là nó bị sẽ đứt cánh vát ha. Mình chỉ cần đi 2 mũi là đủ rồi. Rồi sau khi mình thêu hết trơn cái sợi dây này nè, các bạn sẽ dùng cái sợi khác các bạn nối vô. Thì khi nối vô thì các bạn cũng chập 2 cái sợi, các bạn cũng chừa mỗi một sợi như vậy, dài khoảng 5 đến 6 cm, rồi các bạn cũng để phía bên dưới như thế này nè, rồi các bạn thêu tiếp nha. Mình sẽ không cần phải buộc ha. Đó, thêu đến đâu các bạn thấy cái sợi màu trắng ở bên dưới nè, các bạn kẹp vô các bạn thêu chung luôn nha. Cái phần này nó đơn giản ha, cứ vậy mà mình thêu hết túi thôi ha. Rồi về cái phần này thì mình sẽ hướng dẫn các bạn thêu, tại vì nó có cái đường cắt á các bạn, cho nên là nó sẽ khó cho mình khi mình thêu cái họa tiết ha. Mình đang tính xem là mình đi cái đường nào á, thì cái mũi nối của mình sẽ không bị lọt vô những cái lỗ này nè. Nói chung là nó nhiều đường cắt quá thì khi thêu rất là khó luôn á. Bây giờ thì mình sẽ đi đường này xong mình đi đến đây nha. Đến đây thì sẽ có cái đường cắt thì mình sẽ hướng dẫn các bạn nha. Còn cái đường này nó trơn cho nên mình không hướng dẫn nè. Đến đây là bị cắt rồi cho nên mình sẽ mối ở đây luôn ha. Nó khi gặp đường cắt như thế này đó thì các bạn sẽ, đây là mình bị cắt ra nè, đó,
những cái đường cắt này các bạn sẽ luồn làm sao để cho cái mũi kế tiếp của mình nó sẽ không bị tụt ra là được nha. Như cái này ở đây đường cắt mình không có luồn qua đây được thì mình sẽ luồn ngược qua đây nha các bạn. Các bạn chỉnh sửa chút xíu nha, tại vì nó hay bị tụt lắm luôn. Cái đường cắt này hơi khó với mình nè. Mình tìm cách mình chỉnh nha, cái hướng đi nha các bạn. Nói chung là vô trong mấy cái đường cắt li ti này á thì mình phải làm đi làm lại hoài luôn á. Các bạn làm sao mà để cái mũi kết thúc của mình nó nằm ở phía trong cái lỗ có đầy đủ cái đường ha, đầy đủ một cái lỗ tròn như vậy thì nó mới yên tâm được. Còn nếu kết thúc mà nằm ở cái lỗ ở ngoài này nó dễ bị tụt ra ngoài. Nói như vậy là mình đã xong rồi đó. Còn về cái phần màu nền đó thì các bạn cũng đi tương tự giống như là cái phần thân chính như vậy đó, nhưng mà có những cái chỗ cắt đó thì các bạn sẽ ví dụ như mình đi cái đường này đi, cái đường này đi đến đường này mà cái chỗ này nè, cái mũi này nó bị cắt như vậy, nó giống như nó bị cô lập qua một bên, thì khi đi cái đường này thì các bạn theo luôn cái mũi này xong rồi các bạn mới trở về đây ha, đi hết cái đường này theo luôn cái mũi bên đây rồi mình mới đây quay ra đây. Cái này cũng vậy luôn, cái này ví dụ đi tới đây bị cắt thì các bạn cứ đi hết đến đây rồi các bạn đi cái đường kế tiếp. Khi đi cái đường kế tiếp á, sẵn đang đi các bạn quay lại các bạn đi luôn cái đường ở trên này
rồi các bạn chở dài, các bạn chở về đây, cứ làm như vậy cho đến hết nha các bạn. Tại vì nó sẽ không thẳng hàng để mình đi thoải mái như bên phần thân, thì mình phải đi nửa khoảng, rồi sau đó mình nhờ cái đường kế tiếp rồi mình đi tiếp ha. Về cái phần thêu nền thì mình sẽ theo cái hướng chiều dọc nha các bạn, tại vì nó được nhiều thịt hơn thì mình thêu cái đường của mình nó sẽ đi dài hơn nè, nó sẽ dễ hơn cho mình ha. Sẵn đây thì cái chỗ mà mình khoanh tròn màu xanh này nè các bạn, thì mình sẽ không chọt cái mũi sợi vô đây nha, mình sẽ né nó. Các bạn theo nhưng mà mình sẽ né nó, mình sẽ không có các bạn sẽ không có theo vào cái lỗ này ha. Rồi sẵn đi cái đường này nè, chỗ này nó bị cắt đi nè, thì mình sẽ đi luôn cái đường này trở lại đây ha. Đó, ở đây mình thêu được có 2 mũi tại vì nó bị cắt ở đây rồi, thì mình bắt buộc mình đi đường này, xong rồi cái mình quẹo qua đây, đường nào gần thì mình quẹo qua mình thêu luôn ha. Các bạn đến đây mình nhìn thấy cái lỗ này mình không thêu vô nha, mình bỏ, mình không có chọt kim vô đây nha các bạn. Đó, các bạn thấy là mình thêu 4 cái mũi này là mình không có chọt kim vô trong cái lỗ này ha, để mình chờ lỗ mình bắt dít. Còn những cái mũi nó phân nửa như vậy các bạn bỏ, các bạn không thêu cho mình nha, rất khó để thêu cái mũi này cho nên mình bỏ luôn ha. Sau khi thêu xong thì mình sẽ gắn cái phần mát vô luôn nha các bạn. Mát thì các bạn sẽ thay cái ốc dài cho mình. Nhiều khi nó bị nhìn thấy cái sợi đó các bạn, cái sợi mình theo thì các bạn đẩy sợi qua một bên nha. Rồi các bạn dặn đến khi nào con ốc của mình nó không còn xoay được nữa thì mình ngưng. Sau khi mình theo xong cái sản phẩm cái phần thân thì mình sẽ may cái miếng này vô nha.
Rồi cái phần thân túi mình đã thêu xong ha. Bây giờ thì các bạn sẽ gắn cái chân đế cho mình vô. Ở đây mình phát hiện lỗi là mình thêu thiếu một mũi này các bạn, thì mình sẽ sửa ha. Trước mắt thì mình sẽ hướng dẫn các bạn gắn chân đế cho đi ha. Nói chung là gắn chân đế thì các bạn canh cái phần đáy của mình nè, rồi mình canh cái vị trí nha. Rồi tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn may cái phần mát vô trong cái thân túi nha. Thì các bạn sẽ đặt làm sao để cho cái phần cái đường màu trắng này là nó khớp với lại cái đường màu trắng ở bên dưới á. Nó khớp thành một cái đường thẳng như thế này nha. Cái này nhiều khi á, mình làm một lần á, nó sẽ không có được, cho nên là các bạn phải kiên trì, nhiều khi mình cần phải làm tới làm lui ha. Tại vì nó mình không có cái gì để mình cố định cái này, cái miếng tròn này ở đây hết. Mình sẽ cố định hai cái đầu trước, cái này là mình thử thôi chứ hồi lúc trước thì mình không có làm thử ha. Lúc trước thì mình chưa có làm cố định cái này. Trước là mình may xung quanh này luôn, mà nhiều khi mình nghĩ là may xung quanh nó hay bị lệch đó các bạn, cho nên mình sẽ cố định từ 2 tới 4 góc trước, rồi sau đó mình may xung quanh thì mình nghĩ nó sẽ mình sẽ đỡ tốn thời gian phải tháo ra sửa lại nhiều hơn á. Nhưng mà có cái là nếu như mà sợi dây may của mình ngắn thì sẽ không có đủ ha các bạn. Các bạn cứ may theo cái hướng nào mà mình cảm thấy thuận tay, giống như là mình may theo hướng dòng này, còn các bạn nếu như mấy bạn thuận tay thì mình may theo dòng này ngược lại cũng được nha. Cái này may thì dễ, nhưng mà quan trọng là mình phải canh làm sao cái lúc mình may nó không có làm lệch cái sản phẩm ha.
Rồi tương tự như vậy thì các bạn may đến hết vòng. Rồi mình sau khi may xong thì mình sẽ nối lại, nối để mình kết thúc sản phẩm nha. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn các bạn làm mình định nói là tiếp theo sẽ hướng dẫn các bạn làm quai, nhưng mà mình chưa đưa các bạn xem là những cái sản phẩm mình đã thêu như thế nào á. Đây là cái phần này là miệng may dây kéo ha, mình đã móc viền xong rồi mình thêu xong luôn ha. Cái phần này là trên cái phần nắp túi nè, ở trên miệng túi nè, đó mình cũng móc rồi mình cũng thêu xong luôn. Còn đây là hai cái quai á các bạn, là mình sẽ thêu như thế này, mình không có móc viền, mình đã dặn các bạn trước rồi đó nha. Mình đã có nói kỹ ở trong cái phần hướng dẫn đầu tiên á, lúc móc viền rồi, là cái này là mình không móc viền, mình chỉ thêu thôi. Một lát nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn, mình sẽ móc một cái đường, móc một cái miếng nữa, xong mình kẹp vô, rồi mình sau đó mình mới móc viền xung quanh nha.